Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì hôm nay mình có nhà sửa cho một cái bạn thợ một cái mạch của máy giặt Samsung. Đó thì nó bị bạn ấy nói là nó bị mắc cái bệnh là báo lỗi DC hay là DC3 gì đấy liên quan tới khóa cửa. Thì bạn ấy cũng đã thay cái khóa mới nhưng mà nó không được, trong khi là bạn ấy bảo cửa vẫn chốt, không mở được cửa ra, khóa vẫn chốt tốt mà lại vẫn báo lỗi DC hay DC3 gì đó. Thì mình sẽ sửa cho bạn ấy. Thì mình sẽ quay video hướng dẫn các bạn chữa chi tiết cái ban bệnh này. Rồi thì trước khi đi vào chia sẻ cái ban bệnh này cho anh em chúng ta thì mình cũng có đôi lời như này. Thì sau một thời gian thì mình đã mở lại cái tính năng hội viên kênh trên kênh của Điện lạnh Mai Chi với cái tinh thần là các bạn nào yêu quý kênh thì tham gia ủng hộ để cho kênh phát triển. Thì sau một thời gian mở lại thì một số bạn cũng đã tham gia đóng góp và ủng hộ cho kênh để cho kênh ngày càng phát triển hơn. Thì mình cũng nhân tiện trong cái video cuối năm này thì mình cũng xin được gửi lời cảm ơn tới các bạn hội viên đã tham gia để ủng hộ cho kênh. Những bạn mà có nickname như sau: bạn có nickname là NAQ, bạn Hoàng Giỏi, bạn Phạm Giáp, bạn shop tủ lạnh mini Trúc Việt, bạn sửa điện lạnh Vĩnh Phúc, bạn Văn Tuấn, bạn Nam Nguyễn, bạn Minh Nguyễn, bạn Thái Trần Hồng và rất nhiều các bạn khác. Thì mình cũng không tiện đọc hết tên được vì danh sách nó rất là dài, tại vì có nhiều bạn tham gia. Thế thì có những cái bạn mà hiện tại thì mình đang nhìn thấy tên ở trên cái kênh của mình thì mình đọc thôi, còn một bạn nào mà mình chưa đọc được tên thì các bạn thông cảm nhé. Thì mình cũng xin gửi lời cảm ơn tất cả các bạn đã ủng hộ kênh cũng như là đã tham gia cái hội viên để nhằm đóng góp ủng hộ giúp kênh phát triển. Và sang năm mới thì mình cũng xin gửi lời kính chúc sức khỏe tới tất cả các bạn và gia đình, một năm mới thêm nhiều sức khỏe và gia đình hạnh phúc, và các bạn sang năm mới công việc thuận lợi và gặt hái thêm nhiều thành công hơn nữa. Rồi, xin cảm ơn tất cả các bạn. Rồi thì sau đây thì sẽ quay trở lại về cái mạch của cái ban bệnh của máy giặt Samsung. Thì nó báo cái lỗi khóa cửa như vậy thì mình đã tháo sẵn ra đây rồi. Thì bạn ấy cũng đã có cắt mạch và sửa chữa qua, nhưng theo mình thì cũng mới thay con tụ và cậy một số linh tinh thôi, cũng chưa sửa gì cả. Đấy, thì bạn ấy cũng có xem qua rồi. Những cái bệnh đơn giản thì cái bạn này bạn cũng sửa được, những bệnh mà sâu sâu thì bạn ấy cũng chưa sửa được, nên bạn ấy nhờ mình sửa. Rồi thì mình sẽ cắm máy vào để thử cho các bạn chúng ta hãy tham khảo xem là nó bị bệnh như thế nào. Thì sau đây mình sẽ cắm điện vào và mình sẽ kiểm tra. Rồi mình sẽ bắt đầu, chúng ta sẽ bấm nút khởi động này. Rồi khóa cửa đã có điện cấp. Ok, thì mình sẽ dùng cái dây điện này, mình sẽ cắm giả cái tín hiệu khóa. Mình sẽ cắm giả tín hiệu khóa các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy này, khi mình chưa cắm khóa thì nó báo DC đúng không ạ? Báo lỗi rồi. Mình bật lại đây. Được chưa? Thì mình sẽ cắm khóa này. Rồi, khóa sáng mình sẽ cắm khóa luôn. Mình sẽ sử dụng cái sợi dây điện này để mình cắm khóa. Thì tí nữa mình sẽ giải thích cho các bạn là chúng ta sẽ mắc nó như thế nào. Rồi, báo lỗi DC. Như vậy là chúng ta đã cắm khóa rồi mà nó vẫn báo lỗi DC. Như vậy là lỗi của tín hiệu khóa rồi. Còn cái bóng đèn này vẫn đang sáng thì chứng tỏ là gì? Khóa chúng ta vẫn đang được cấp điện. Rồi, ok. Rồi thì trước tiên thì để mà hướng dẫn các bạn chúng ta kiểm tra thì mình sẽ vẽ sơ đồ toàn bộ của cái khối điều khiển và cũng như là làm việc cái vấn đề liên quan đến khóa cửa máy cửa ngang Samsung này. Thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp cho các bạn chúng ta chi tiết, chúng ta phải nắm được cái sơ đồ và đường đi thiết kế của nó đã, rồi sau đó chúng ta sẽ kiểm tra từng cái công đoạn một. Giờ đây các bạn nhé, thì mình đã vẽ sơ qua một cái sơ đồ của cái khối làm việc liên quan tới cái phần xử lý và điều khiển cái công tắc cánh cửa của cái máy giặt Samsung.
Thế thì cũng có một số chỗ thì mình vẽ cũng không chi tiết quá, thì anh em mà chúng ta gặp phải, chúng ta lần mạch, chúng ta cũng thông cảm, mình chỉ vẽ những cái phần chính, phần mà liên quan tới cái khối làm việc chính của nó thôi. Còn có những cái nó râu ria lặt vặt quá, nó không quan trọng thì mình cũng không vẽ chi tiết quá. Tuy nhiên là mình cũng vẽ tương đối là đầy đủ. Thế thì sau đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn là cái nguyên lý làm việc của cái khối điều khiển cái khóa cửa này như này, để chúng ta có thể nắm được cái nguyên lý làm việc của nó. Từ đó chúng ta mới có thể kiểm tra và sửa chữa cái ban bệnh này được. Rồi, thế thì đầu tiên mà khi chúng ta bật đây là toàn bộ cái sơ đồ khối làm việc của nó. Thế thì khi mà đầu tiên chúng ta bật cái nút nguồn này lên. Đấy các bạn nhé, chúng ta bật cái nút nguồn trên cái bo điều khiển lên, thì cái vi xử lý ở trên cái khối bo nguồn đấy, tại vì con này thì nó có hai vi xử lý đúng không ạ? Vi xử lý của khối bo điều khiển là nằm ở đây, và vi xử lý của cái khối bo nguồn thì nằm ở chỗ con thạch anh dao động này. Các bạn nhìn trên vẽ, người ta vẽ cái hình vuông đấy, nó sẽ có hai IC vi để xử lý điều khiển ở hai cái bo khác nhau. Thế thì khi mà các bạn bật nút nguồn lên ấy, thì cái vi xử lý trên cái bo nguồn nó sẽ điều khiển đóng con dơ le, một con dơ le tạch một cái. Các bạn chỉ cần bật nút nguồn thôi, các bạn nghe tiếng tạch giống như máy cờ trên đấy, chúng ta bật nguồn cái thì nó đóng con dơ le tạch. Thì con dơ le này nó có nhiệm vụ chính là cấp một cái nguồn, chúng ta thường quen gọi là một cái nguồn chung, cấp trước cho các cái phụ tải AC. Thì cái nguồn đó chúng ta thường quen gọi ký hiệu là N. Thì khi các bạn bật nguồn một cái thì nó đóng con dơ le này, rồi nó sẽ cấp điện ra một cái dây màu xanh dương. Thì cái dây màu xanh dương này thì các bạn sẽ đến là cái khóa cửa, đúng không ạ? Đó. Thế thì cái pha L còn lại người ta sẽ điều khiển để cấp nguồn cho khóa cửa. Như mình vừa bật đấy, các bạn thấy bóng đèn sáng, tức là cấp điện cho cái còn pha còn lại cho khóa cửa. Thì khóa cửa lúc này nó sẽ nóng cái miếng bán dẫn ở bên trong, và nó sẽ đóng cái tiếp điểm ở bên trong cái khóa. Và cái đây mình ký hiệu trên cái dây luôn cho các bạn, đây là dây xanh nhé, mình viết luôn dây xanh để các bạn không hình dung ra, tại vì mình không lắp bộ dây xanh này. Còn đây là dây trên này gọi là dây đen này, còn dây này là nâu nâu là dây khiển nhá. Thì khi mà các bạn bật nguồn trên bo điều khiển lên thì chúng ta sẽ là gì ạ? Thì con vi xử lý nó sẽ xuất lệnh ở chân thứ 58 và điều khiển một con chan có tên là Q2 trong cái mạch in. Thì nó sẽ đóng con dơ le này xuống để cấp một cái nguồn pha N chung là dây xanh, sẽ đến dây xanh này thì sẽ cấp cho van cấp nước, cho bơm thoát, rồi cho khóa cửa. Thì khi mà chúng ta bấm nút khởi động, tức là bấm nút start ấy, thì lập tức cái con vi xử lý này nó sẽ xuất lệnh để cấp nguồn vào cái dây nâu, cái pha L và cái dây nâu, để cho cái khóa này nó đóng cửa lên. Đóng cửa thì cái tiếp điểm này nó tiếp xúc, thì nó sẽ dẫn cái nguồn pha N này đi từ dây xanh sang dây đen. Đó, rồi sẽ về dây đen này sẽ chạy về bo mạch, và nó sẽ đi qua các linh kiện sau để tham gia cái mạch gọi là báo tín hiệu khóa cửa về cho vi xử lý biết là cửa đã chốt. Thế thì cái tín hiệu pha N này nó sẽ đi qua diode D6, qua hai con trở hạn dòng R79, R80 có chỉ số 270K. Rồi tiếp tục sẽ được phần tín hiệu này sẽ được phân áp bởi một con trở R61 6,8K xuống mát, và đi qua một con điện trở R62 có chỉ số là 20K. Rồi tiếp đến được lọc bởi một con tụ có cái tên là tụ hóa có tên là CE2, ký hiệu trên mạch in là CE2. Rồi tín hiệu điện áp này sẽ được đưa vào chân số 3 của một con IC khuếch đại thuật toán có tên là 2904. Con IC này nó rất là quen thuộc với những ai hay sửa mạch. Thì các bạn biết là con mạch này tham gia cái mạch để bảo vệ quá dòng, rồi bảo vệ mất pha ở trong cái mạch điều hòa Daikin DR32, đúng không ạ? Hay là những cái con này mà nó hư hỏng ấy, thì các bạn có thể thay thế tương đương kể cả điều hòa Daikin luôn các bạn nhé. Các bạn thay thế tương đương bằng con LM358 hoặc con 358. Thì đấy, thì các bạn thấy là 2904 và 358 này nó là IC khuếch đại thuật toán, thì nó hoạt động rất là giống nhau. Thì trong mạch này người ta sử dụng 2904. Thế thì cái tín hiệu quay lại trở lại cái đoạn tín hiệu này, thì các bạn thấy là sau khi đi qua cái tụ lọc và vị trí tụ lọc là CE2 thì nó sẽ đi vào chân số 3. Thì chân số 3 này thực chất nó là cái cổng IC. Các bạn học thì các bạn sẽ biết vào cái ngõ gọi là in cộng in trừ ấy. Đấy, in cộng và in trừ thì 3 này thường là cộng, 3 này thường là ngõ cộng, và 2 là trừ, và nửa vế bên kia của nó thì thường là 5 là cộng, 6 là trừ, 1 là out. Một này là out này. Đấy, out. Thì cái trong chân là phía nửa vế dưới thì cái chân số 5 này cũng là cộng, 6 là trừ và 7 là out. Đấy.
để theo như thiết kế cái sơ đồ, các bạn có thể tra datasheet để chúng ta biết cái sơ đồ nguyên lý của bên trong của nó. Thế rồi thì quay lại trở lại cái mạch này thì mình sẽ phân tích tiếp là sau khi tín hiệu đi qua điện trở R62 thì được lọc bởi tụ CE2 thì nó sẽ đi vào chân số 3. Đi vào chân số 3 thì nó được khuếch đại thuật toán tín hiệu lên để nó đưa ra cái chân số 1 là chân out. Chân số 1 này thì người ta lại tiếp tục đưa vào khuếch đại ở một cái vế còn lại của IC là chân số 5. Thế thì cái tín hiệu đi vào chân 5 này thì người ta sẽ phân áp bởi một điện trở R74 có chỉ số 1K, rồi lại đi qua một điện trở R75 1K đưa về cái cộng gọi là in trừ ở chân số 2. Để nó nhằm mục đích là gì? Là tăng cường thôi, tăng cường tín hiệu này quay lại tăng cường vào chân 2 này để khuếch đại ra chân 1, để nhằm mục đích là cái tín hiệu đưa vào chân 5 này nó được gì? Lớn hơn. Đấy, thì sau khi tín hiệu đi vào chân 5 này thì các bạn thấy là nó sẽ khuếch đại một lượt nữa và nó sẽ đưa ra ở chân số 7 là chân out của nó, và chân 6 chân 7 thì người ta sẽ gộp chung lại một. Đấy. Thế thì sau khi tín hiệu giao ra chân 7 thì người ta đi qua một điện trở R13 có chỉ số là 10K, rồi thì đi về vi xử lý. Sau khi đi qua điện trở 10K thì nó đi về vi xử lý ở chân số 52 của vi xử lý. Đồng thời là trên đường đi, sau khi qua điện trở R10K này thì trên đường đi nó sẽ được lọc bởi một cái gì? Một con tụ hóa nữa có tên là ký hiệu là CE1 và một con diode ghim cái giá trị điện áp ở đây. Đấy, tên là ZD1. Và tại vị trí tín hiệu chạy về chân 52 của vi xử lý thì nó còn có một con tụ C2, tụ dập xung. Rồi thì đấy toàn bộ là quy trình đường đi của nó. Đấy là toàn bộ quy trình đường đi và làm việc của một cái vấn đề liên quan điều khiển khóa cửa ở trong cái máy giặt cửa ngang Samsung. Thế thì để kiểm tra cái ban bệnh này thì mình cũng sẽ chia sẻ luôn trên sơ đồ, sau đó mình sẽ kiểm tra thực tế mạch thực tế cho các bạn. Thế còn phần liên quan đến kinh nghiệm thì nhiều khi là sửa mãi nhiều tôi nó quen thì chúng ta sẽ có kinh nghiệm, vì chúng ta mất công kiểm tra và lần mạch những cái ban đầu thôi. Thế thì để sửa chữa các ban bệnh này thì theo mình thì mình sẽ chia thành ba cái giai đoạn chúng ta cần kiểm tra, 3 cái vị trí chúng ta cần kiểm tra. Thứ nhất là các bạn sẽ kiểm tra cho mình ở cái vị trí chỗ cái chúng ta sẽ đo cho mình cái dây nâu và cái dây đen này, đúng không ạ? Dây nâu với dây đen để chúng ta xem là có điện 220 chưa. Đấy, để làm gì ạ? Nếu như chúng ta đo vào dây nâu và dây đen ở đây. Đấy, đối với cái bệnh khóa cửa này thì đương nhiên là các bạn đi sửa thì các bạn cũng phải biết rằng là gì, khóa cửa đã được cấp nguồn hay chưa, rồi thì khóa cửa đã chốt hay chưa. Khóa cửa đã được cấp nguồn rồi mà nó chốt rồi, nó vẫn báo lỗi thì chúng ta mới sửa đến cái ban bệnh này. Còn nó chưa cấp nguồn chưa chốt thì chúng ta sửa bệnh khác. Thế thì sau đây mình sẽ chia sẻ cách chúng ta sẽ kiểm tra bằng cách là chúng ta sẽ chia thành 3 đoạn. Đấy, thì đoạn thứ nhất thì các bạn sẽ đo cho mình là cái dây nâu này, cái dây đen này. Nếu đo dây nâu dây đen, được chưa? Đo dây nâu dây đen này, hoặc là chúng ta đo dây nâu dây xanh này. Chúng ta đo nâu xanh trước đi. Chúng ta đo cho mình dây nâu dây xanh mà nếu có điện 220 thì chứng tỏ là gì? Cái rơ le này đã hoạt động tốt và phần điều khiển con rơ le này Q2 tốt, đúng không ạ? Đã cấp điện được cho khóa. Đấy. Đấy, còn nếu mà đo đây mà không có điện, đo dây nâu dây xanh chưa có điện thì chúng ta quay về chúng ta đi sửa. Thì nó chưa có điện thì nó cũng báo lỗi. Nó cũng báo lỗi thì nó không cấp điện cho khóa được thì khóa không làm việc thì nó cũng báo lỗi DC, đúng không ạ? Thì nếu chưa có điện chúng ta quay về sửa cái khối rơ le và con Q2 này, lệnh điều khiển chân 58. Rồi, thế nếu như mà chúng ta đã thấy rằng là gì? Chúng ta đo dây xanh nâu này có điện rồi thì chúng ta lại đo dây nâu đen xem có điện chưa. Nơi nâu đen có điện thì chứng tỏ tiếp điểm tốt, đúng không ạ? Đấy, đo nâu đen mà không có điện thì là tiếp điểm hở. Còn nếu nâu đen có điện là khóa đã chốt, tiếp điểm tốt, nhưng nó vẫn báo lỗi thì chúng ta sẽ tiếp tục đo cái đoạn thứ hai. Đoạn thứ hai là sau khi khóa đã đóng tốt, được chưa? Chốt tốt rồi, nâu đen đã có 220 rồi thì chúng ta sẽ đo cho mình điện DC ở vị trí con tụ lọc CE2 này. Nếu chúng ta đo CE2 mà có điện áp, có tín hiệu thì chứng tỏ cái đoạn toàn bộ cái linh kiện ở cái đoạn này là ok. Còn chúng ta đo mà nó không có thì chúng ta sẽ tập trung vào sửa nguyên cái đoạn này thôi. Được chưa? Rồi, phần thứ ba là nếu như CE2 chúng ta đo đã có tín hiệu tốt rồi, chúng ta sẽ đo cho mình ở vị trí tụ lọc hóa là CE1. Nếu chỗ này có tín hiệu điện áp thì chứng tỏ là gì? Toàn bộ cái phần mà loanh quanh con IC khuếch đại 2904 này là ok. Còn nếu đo CE1 mà không có tín hiệu thì chúng ta lại quay lại gì? Chúng ta sẽ sửa cái khối liên quan IC khuếch đại này. Rồi, trong một số trường hợp nữa là tại vị trí
C1 này không có tín hiệu, cũng có thể do con tụ C2 này bị rò, lâu ngày nó ẩm thấp, nó bị rò xuống mát thì dẫn đến là tín hiệu chỗ này thấp hoặc là không có, hoặc là con sender này của chúng ta bị thông mạch, đúng không ạ? Hoặc là bản thân chính con tụ C2 này nó hỏng. Thế nhưng mà trường hợp này rất là hiếm các bạn nhé. Những con trường hợp mà con tụ khóa này bị hỏng mà cũng rất là hiếm. Thường là nếu hư hỏng thì cùng lắm là hư hỏng con C2 dập xung này bị rò, dẫn đến là tín hiệu bị xả xuống mát. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành chúng ta sẽ kiểm tra từng công đoạn một theo cái sơ đồ hướng dẫn này. Thì mình tạm thời mình để lại đây. Nếu bạn nào mà có nhu cầu thì các bạn có thể lưu lại để chúng ta sau này chúng ta sẽ gặp phải, chúng ta cứ thế chúng ta dò theo cái mạch điện đó thôi. Đây. Rồi, sau khi chia sẻ các bạn về sơ đồ xong thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là trên một cái mạch in thực tế của cái máy giặt này. Thì hiện tại thì cái máy này của khách thì các bạn ấy mới cắt một phần nhựa ra thì nó không bao quát được. Đây, các bạn ấy mới cắt có một phần này thôi thì mình không bao quát được toàn bộ cái mạch điều khiển này. Thì mình đã lấy một cái mạch cũ hỏng khác thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp trên cái mạch đó. Thì nó cùng đời model với cái con máy này thì mình không cắt mạch của khách nữa. Đây các bạn nhé. Thì đây là một cái mạch cùng đời model với cái mạch đang sửa này thì mình sẽ chia sẻ luôn. Thì cái mạch này thì nó đã hư hỏng rồi thì chỉ là để lấy linh kiện thôi. Rồi thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn các cái linh kiện trong cái mạch này theo cái vị trí mà trên mạch thực tế người ta thiết kế. Đầu tiên con dưa le này là con dưa le mà điều khiển cấp nguồn chung thì nó là con dưa le nào? Chính là con dưa le này các bạn nhé. Nó là con này. Chưa? Thế thì con Q2 là nằm ở đâu ạ? Q2 điều khiển con dưa le này thì đây mình để này cho dễ. Thì các bạn nhé. Thì con dưa le to này sẽ là con dưa le to này. Đây, cho là con nằm trong hình vẽ này. Thì là con dưa le này. Đó. Con Q2 nằm ở đâu ạ? Q2 điều khiển con dưa le này thì nó là con Q2 nằm ở đây. Các bạn lần mạch sang thì các bạn thấy nó chạy từ đây sang tận đây và nó nằm tận đây cơ. Đó, con Q2 các bạn nhé. Đây số Q2 này. Rồi, tiếp tục đến cái khóa cửa thì đương nhiên khóa cửa thì các bạn biết rồi, cái khóa cửa thì bình thường có bộ dây thì các bạn cắm khóa vào, nếu không thì mình sẽ lấy dây điện, mình sẽ đấu tắt từ cái vị trí tiếp điểm của cái dây len này về cái vị trí ở đây, về cái vị trí đầu của D6 đúng không ạ? D6 thì nằm ở đây các bạn nhé. Đây. D6 nằm đây. Hai điện trở R79, R80 nằm ở đây. Các bạn thấy nó sẽ về đây. Đây là D6 đây. Đấy, qua D6 này, đi qua R79, R80 rồi chạy loang ngoang về đến cái vị trí nằm ở đây. Vị trí nằm ở đây thì các bạn sẽ thấy là nó có hai con điện trở. Đấy, các bạn sẽ thấy có hai điện trở. Đấy. Một con điện trở là gì? R62 và R61 thì đây con R61 là 6,8K là con màu xanh xanh này. Còn con 20K là con màu trắng trắng nâu nâu rồi. Chả biết màu gì luôn. Rồi, con tụ C2 là con tụ nằm ở đây. Con C1 nằm đây. Rồi thì chúng ta lần theo cái sơ đồ này đến con CE2. CE2 đây các bạn nhé. CE2 là con tụ hỏa nằm đây nhé. Rồi, con IC2904 là con IC dán nằm ở đây, nằm ngay tại vị trí gần với con tụ đấy, bạn thấy không? Ngay mặt dưới, đúng không ạ? Thế thì những con điện trở R74, L75 thì các bạn nếu mà gặp phải bệnh mà nó đi vào sâu thì các bạn lần mạch thì nó nằm ngay chân thôi. Đây, R74 đây, R75 đây. Con R13. R13 là con 10K. Đây R13 đây. Được chưa ạ? Sau khi qua R13 thì nó được lọc bởi con tụ CE1 đây. Đây CE1 nằm đây nhá. Rồi CE1 này. Rồi sau khi được lọc bởi CE1 đây thì nó trên đường nó sẽ đi về và vi xử lý ở chân số 52 nằm ở đây, chân 52. Thì trên đường đi thì nó sẽ có đi qua một con ZD. Đây con ZD nằm đây các bạn nhé. Con ZD thì nó nằm ở gần hai con chợ này. Đây là ZD đây. Nó sẽ được gì? Ghim bảo vệ bởi con ZD ở đây. Rồi, thế thì sau khi đi qua để chở R13 này thì được bảo vệ bởi con ZD. ZD này thì nó chạy lòng vòng qua đây. Thì nó sẽ về vi xử lý ở chân số 52 và trên đường về thì nó có một con tụ dập xung là con C2 nằm đây các bạn nhé. Đây con C2 đây, con C2 là con tụ dán thôi.
Rồi, được chưa? Đấy, rất là đơn giản đúng không? Thì đây toàn bộ là cái sơ đồ thực tế. Thì sau đây mình sẽ cắm trực tiếp trên cái mạch đang sửa này. Thì theo cái sơ đồ này chúng ta sẽ kiểm tra và chia thành 3 giai đoạn giống như mình vừa phân tích. Rồi, mình sẽ quay trở lại cái mạch này thì mình sẽ cắm điện vào để mình sẽ kiểm tra và sửa chữa. Đầu tiên chúng ta bật nguồn lên, đúng không ạ? Bật nguồn lên thì các bạn sẽ thấy là cái con dưa le đây nghe tạch một cái. Để biết nó tạch hay không thì trong cái sơ đồ này mình hướng dẫn các bạn là đoạn thứ nhất chúng ta sẽ đo cho mình là dây nâu và cái dây nâu và cái dây xanh này, đúng không ạ? Dây nâu và dây xanh này. Cái pha nâu này thì nó là cái pha L, là pha nguồn cấp vào các bạn nhé. Tuy nhiên ở trong cái mạch điện thì cái dây nâu này nó được điều khiển bởi một con jack cấp nguồn cho khóa. Đấy thì mình cứ ký hiệu là cái pha sau khi đi qua jack thì nó vẫn là cái pha L, nhưng mà pha L này là cái pha của nguồn vào nhé. Thế thì cái pha L, đấy, cái pha L này chính là cái dây đỏ, và cái pha N thì mình tạm thời cắm bằng cái dây màu xám này. Thì mình quy định như vậy cho nó dễ cho các bạn dễ hình dung ra. Chứ còn chúng ta cắm dây gì trong thực tế cũng đều được, mà trong mạch điện của nó quy định rồi là dây xanh và dây nâu chẳng hạn, xanh dây trắng. Rồi chúng ta sẽ đo thang 250V để biết là cái con dưa le này nó đã hoạt động tốt hay chưa. Thì chúng ta sẽ đo một que vào cái pha L này và một que là chúng ta đo vào cái tiếp điểm của con dưa le, đầu ra của dưa le. Thì chúng ta sẽ thấy là ok chưa ạ, là đã có 220V này. Tắt nguồn này, tắt nguồn này thì các bạn thấy dưa le nó ngắt này. Dưa le chung này chúng ta phải chờ một tí nó sẽ tắt. Đó, các bạn thấy chưa? Sau một lúc nó ngắt, còn chúng ta bật lên thì nó sẽ lại đóng này. Chúng ta chỉ bật nguồn không thôi nhé. Thì các bạn thấy là bật nguồn không thôi thì nó đã đóng. Đó, như vậy là cái đoạn mà chúng ta đo như vậy là con dưa le này đã tốt. Và trong cái phần mà kiểm tra thực tế thì các bạn thấy là nếu cái khóa cửa này đã đóng được rồi thì đương nhiên dưa le phải tốt thì mới có nguồn, đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ đo cho mình bước tiếp theo thì chúng ta sẽ đo cho mình, bình thường là mình bảo đo dây gì, dây nâu với dây đen để xem là cái tiếp điểm khóa đã đóng tốt hay chưa. Thì thay vì cái khóa đóng tốt hay chưa thì ở đây thì mình sử dụng cái đoạn dây điện. Mình sẽ mình sẽ kết nối từ cái tiếp điểm con dưa le đó đến cái vị trí D6 rồi. Thì mình đã sử dụng dây điện, mình đã kết nối từ cái dây xanh này đến cái vị trí đầu D6 này rồi. Thì đương nhiên là tiếp điểm quá tốt, đúng không ạ? Rồi, thì mình sẽ bật này. Khi các bạn bấm nút khởi động, cái đèn này nó sáng lên, tức là phần khối điều khiển nguồn cho khóa cửa là ok, và khóa cửa đã chốt lên được rồi, là khóa cửa ok. Chúng ta sẽ đấu cái dây này thay vì tiếp điểm. Rồi các bạn kẹp vào, coi như là chúng ta đã tiếp điểm khóa tốt. Thì chúng ta sẽ đo ở đâu ạ? Đó, báo DC rồi. Khi mà tiếp điểm khóa tốt thì các bạn đo cho mình một vị trí nữa, đó là đo vị trí CE2. CE2 mình vừa giới thiệu các bạn rồi, nằm ở đây. Ta sẽ đo. Khi mà chúng ta đã biết sơ đồ và chúng ta đã lần mạch rồi thì các bạn đo thì nó đơn giản thôi. Mình sẽ rút cái bóng điện này cho nó đỡ lóa, ta quay cho nó dễ, không là nó lóa mắt không nhìn thấy gì. Rồi thì chúng ta sẽ đo cho mình, chúng ta sẽ đo đồng hồ thang, đo DC này. Mình sẽ đo chúng ta sẽ đo cho mình vào hai chân của con tụ CE2 này. Chưa có điện áp không? Không có điện áp các bạn nhé. Đó, CE2 không có điện áp. Thế thì khi đo CE2 mà chúng ta thấy là gì? Không có điện áp thì chúng ta kết luận là gì? Cái đoạn này đang gặp sự cố. Một là tiếp điểm của cái này không tiếp xúc nên là không có điện áp. Thứ hai là gì? Có diode này chết, trở này chết, hoặc là con trở phân áp này gì? Bị giảm đến trở, dẫn đến là nó xả cái áp nó xuống mát, hoặc là bản thân con tụ này bị hư hỏng, bị dò xuống mát thì cũng là mất điện áp chỗ này, đúng không ạ?
Thế nhưng mà theo kinh nghiệm của mình thì chỉ có thể xảy ra là tiếp điểm của khóa không đóng, hoặc là gì, chết diode, hoặc là chết điện trở giảm dòng này, điện trở hạ áp này. Thường là con điện trở này thường là trở công suất, cho nên nó rất hay bị nóng và nó rất hay bị hư hỏng. Đó, còn trường hợp hy hữu thì nó mới xảy ra đến những cái vấn đề là con trở phân áp cũng như là con tụ này. Rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra. Rồi, thế còn trong trường hợp mà chúng ta đo CE có điện áp thì sao ạ? Thì CE điện áp thì chúng ta lại đo tiếp tục CE1 để chúng ta xem có điện áp đây không. Chúng ta sẽ sàng lọc. Rồi, mình sẽ rút điện ra đã cho an toàn. Thì đối với con D6 và hai con điện trở này thì chúng ta sẽ đo được luôn trong mạch. Bởi vì là gì? Khi mà chúng ta rút cái dây này ra thì coi như cái đoạn đấy nó hở mạch các bạn nhé. Khi mà chúng ta rút cái dây này ra, hoặc ta rút khóa cửa ra, hoặc khóa cửa không đóng tiếp điểm, thì cái đoạn từ đây đến đây là hở mạch đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đo trực tiếp trong mạch được, không cần phải nhấc ra. Đầu tiên chúng ta sẽ đo cho mình con D6 đi. Con D6 này, để mình chuẩn kim luôn này. Rồi, mình sẽ đo cho mình con D6 này xem nó con kim lên này, đảo que này. Không lên này, như vậy là D6 là ok. Mình sẽ đo cho mình con điện trở R79 này. R79 này chết à? Đứt này. Từ 79 sang trở R80 này 20 gần 30, 270k đo được gần 30, thăng 10k là khoảng đúng rồi. Như vậy là 280k. Đó các bạn thấy này, hai con mình đo thì con này là gì? Gần 300k là được rồi này. Còn con này là gì? Không lên này. Rồi, như vậy rất là đơn giản đúng không ạ? Như vậy là thường là chết con trở ngay đầu tiên. Còn diode thì đang một chiều lên một chiều không lên là ok đúng không ạ? Rồi, ok, rất là đơn giản và nhanh chóng. Sau khi mình đo đây không có điện áp thì mình đo qua sơ sơ. Vì theo kinh nghiệm của mình thì những cái phần mà làm việc với điện áp cao thường nó có nguy cơ hư hỏng của dân rất là nhiều. Cho nên chúng ta sẽ ưu tiên kiểm tra nó. Những con mà nằm sâu sâu ở phía đằng này thì gần như là nó cũng có xảy ra hư hỏng. Một là đứt đường mạch, hai là có xảy ra hư hỏng, nhưng mà nó thường là khó và hiếm hơn. Đấy, còn những con mà làm việc với điện áp cao thường có nguy cơ hư hỏng hơn. Thì chúng ta kiểm tra. Thì hiện tại thì mình đo D6 là ok. Và con trở đầu tiên R79 này đang không thấy lên gì. Và con này thì vẫn còn khoảng gần 300k. Như vậy mình sẽ cắt mạch con này chết rồi. Con này cắt mạch. Thôi được rồi, mình sẽ nhấc con này lên. Chúng ta sẽ tiếp tục đo đếm và kiểm tra. Rồi, ok các bạn nhé. Thì mình đã nhấc con trở đây ra. Thì mình cũng lười cắt mạch lắm, mình cắt ở trên luôn, cắt cột luôn cái chân nó ra như này. Thì mình đã thay thế con trở khác 270k. Mình không cắt mạch phía dưới các bạn nhé. Rồi, thì sau đây mình sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ đo thử xem các tín hiệu điện áp nó ok và nó đã làm việc cái khóa đấy chưa. Nếu nó báo làm việc được thì nó báo cái đèn đỏ của khóa cửa trên này các bạn nhé. Rồi. Rồi, ok. Mình sẽ đây rồi. Ta sẽ bấm nút khởi động này. Đấy, khóa cửa nó sáng. Ta sẽ chập tắt dây này. Ok. Các bạn thấy là cái đèn đỏ này nó đã gì? Sáng lên đúng không ạ? Và chúng ta bấm tạm dừng này. Thì các bạn thấy là nó nhấp nháy đúng không ạ? Nhấp nháy là chờ nguội khóa đấy. Chúng ta nhấc cái dây này ra coi như khóa đã ngắt tiếp điểm. Rồi, ngắt. Rồi, chúng ta bấm khởi động. Đèn đã sáng đúng không ạ? Chúng ta kẹp cái dây này và coi như là khóa đã đóng. Quá ok luôn. Rồi, thì trong lúc như vậy thì mình sẽ đo luôn cái điện áp. Chúng ta sẽ đo cho mình xem là cái điện áp ở CE1 nó là bao nhiêu. Mình tạm thời mình rút cái bóng đèn này cho đỡ lóa nhé.
chúng ta sẽ đo xem là khi nó làm việc thì cái chân điện áp CE1 là bao nhiêu đây. Hơn 1V các bạn ạ, khoảng 1V2. 1V2 thì mình sẽ đo thang 2,5V xem nào. Chúng ta sẽ đo để trải nghiệm luôn các bạn nhé. Sửa chúng ta phải đo trải nghiệm luôn. Đo cái thang 2,5V thì nó lại chưa được 1V2. Mình sẽ đo đồng hồ số xem nào. Rồi, mình sẽ đo đồng hồ số. Rồi các bạn nhé. Ở đây mình sẽ đo xem là CE1 khi làm việc bình thường thì chỗ này chúng ta sẽ đo được là mấy V. 1,401, 1,4V, 1,4 đúng không ạ? Chúng ta sẽ đo cho mình là nếu làm việc bình thường thì vị trí CE1 này là bao nhiêu đây? (2,79), tức là khoảng 2,8V. Vị trí CE1 là 2,79, khoảng 2,8. Còn CE2 là 1,4 đúng không ạ? Rồi. Khi làm việc bình thường thì chúng ta sẽ là CE2 là chỗ này là khoảng là 1,4V. Còn chúng ta đo CE1 là khoảng tầm 2,79, tức là khoảng tầm là 2,8V đúng không ạ? Đây rồi các bạn nhé. Đó, thì mình vẽ luôn vào sơ đồ này để cho anh em chúng ta gặp phải, chúng ta tham khảo. Khi làm việc bình thường đo CE1 thì có 1,4V và đo vị trí CE2 khoảng 2,8V, tức là gấp đôi. Ok, như vậy là đã chạy được rồi các bạn ạ. Đã chạy được rồi nhá. Khóa cửa đã có đèn báo sáng lên đây rồi. Chúng ta bấm tạm dừng thì đèn khóa nó phải nhấp nháy để chờ nguội khóa, đúng không ạ? Ta rút ra là nó sẽ mất. Ok. Còn khi chúng ta bấm nút khởi động, khóa mà đóng tốt là có đèn báo luôn. Rồi ok. Như vậy là mình đã sửa được cái mạch này cho anh em thợ rất là đơn giản đúng không ạ? Thì thực ra cái gì chúng ta làm nhiều thì nó đơn giản, chúng ta chưa làm thì nó đều là phức tạp. Thì mình chia sẻ rất là chi tiết cho anh em rồi. Hy vọng là anh em có thể sửa tốt khi gặp phải căn bệnh như này. Kể cả dòng inverter lỗi DC3 thì nó cũng tương tự như này các bạn nhé. Nó cũng tương tự như này thôi, chẳng qua là nó bố trí khác linh kiện thôi. Rồi thì video cũng khá là dài rồi, thì mình xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và xin chúc tất cả các bạn sang năm mới chúng ta dồi dào thêm nhiều sức khỏe và sẽ thành công hơn nữa trong công việc của mình. Và xin hẹn gặp lại các bạn trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.